Thương long tiếng Anh gọi là Mosasaur. Danh pháp khoa học Mosasauridae là một họ bò sát biển lớn đã tuyệt chủng, và Mosasaurus dịch ra có nghĩa là thằn lằn của sông Meuse, là một chi thương long rất nổi tiếng của họ này. Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về họ Mosasaur và cụ thể hơn với chi Mosasaurus này nhé. Mosasaurus có thân hình hộp dài, dày và đôi mắt to. Nó có 4 chi, có hình dạng giống như chân chèo để dễ dàng di chuyển trong nước. Cá nhân mình nhận thấy rằng nó là sự kết hợp giữa cá sấu, cự đà và rùa biển. Các bạn có thể gọi nó là bò sát thập cẩm cũng được. Mặc dù có khả năng lặn, Mosasaurus chỉ lảng vảng gần với bề mặt đại dương. Bộ hàm của các loài Mosasaur khá thú vị và rất đáng sợ. Khi nhìn kỹ vào tờ áp phích của phim Thế giới kỷ Jura, bạn sẽ thấy một con Mosasaurus hoàn chỉnh với hàng răng phụ bên trong hàm của nó. Có phải đó là ý tưởng của một người nào đó thuộc Hollywood tạo ra những điều này để khiến loài này trông đáng sợ hơn không? Trên thực tế là không. Việc kẹp chặt thức ăn ở dưới nước sẽ là một thách thức lớn đối với những con Mosasaur nếu không có kết cấu răng như vậy. Rắn và kỳ đà là họ hàng gần gũi nhất của Mosasaur. Giống với họ nhà Mosasaur, rắn cũng có thêm răng. Họ bò sát đã tuyệt chủng này cũng gần giống với loài kỳ đà như rồng Komodo nữa. Có lẽ những con Mosasaur cũng có những chiếc lưỡi ngoe nguẩy, chập chờn như những họ hàng thời hiện đại của chúng. Thật không may bởi vì các mô mềm hiếm khi xuất hiện trên hóa thạch. Vì vậy chúng ta có thể không bao giờ biết chắc chắn liệu chúng thực sự có lưỡi trẻ hay không. Mosasaur sinh ra con non chứ không phải trứng. Nhà khảo cổ Everhart ước tính rằng một con Mosasaur dài 15m sẽ nặng khoảng 5 tấn. Một con vật to lớn như thế đã thực sự phải vất vả để kéo lê thân mình lên bờ để sinh con. Vì vậy chúng giống với nhiều loài động vật của đại dương là sẽ sinh con bên dưới những con sóng. Người ta biết được điều này nhờ một mẫu vật Pleoplacops, là động vật cỡ trung được tìm thấy ở cả hai bán cầu đại dương từ 83 đến 71 triệu năm trước. Nó được gọi là Mosasaur mẹ, được phát hiện ở Nam Dakota, đã làm sáng tỏ cách những sinh vật này sinh con. Rải rác xung quanh cơ thể của con cái đang mang thai là phần còn lại của những đứa con chưa sinh của nó. Nghĩa là những đứa con chưa sinh trong bụng đã chết cùng lúc với mẹ chúng. Sau thời gian dài, cái xác con mẹ bị phân hủy, địa chất thay đổi khiến chúng rời khỏi bụng của mẹ và tọa lạc xung quanh xác con mẹ. Ngay trước khi chết, họ nhà Mosasaur thực sự đã phát triển rất đa dạng. Mosasaur là một họ cực kỳ thành công. Hóa thạch của chúng đã được tìm thấy trên mọi lục địa, thậm chí cả Nam Cực. Và trong suốt 25 triệu năm tồn tại, những giống mới lạ cũng bắt đầu xuất hiện. Trong khi loài Mosasaur nguyên thủy sẽ ăn thịt cá, mực và các loài bò sát nhỏ hơn trong đại dương rộng mở, một số loài xuất hiện sau đã tạo ra nhiều sự thay đổi. Xem xét về chi Globidens, những chiếc răng đã phát triển đầy đủ được thiết kế để nghiền những chiếc vỏ cứng cáp. Sau đó là loài Coroniosaurus có cơ thể nặng nề với hộp sọ cực kỳ giống với cá sấu, xâm chiếm các khu vực sông ở châu Phi. Và về sau nữa là loài Pliodosaurus với chiếc mũi hẹp có hình dáng kỳ lạ giống như loài cá, được thiết kế cho lối sống năng động và tốc độ cao. Mosasaur là bò sát chứ không phải khủng long. Mosasaur được xem là loài bò sát biển lớn nhất thống trị các vùng biển trong kỷ phấn trắng, mặc dù chúng thường được gọi là khủng long bạo chúa của biển. Nhưng chúng không phải là khủng long mà là loài bò sát đã quay trở lại biển trong kỷ phấn trắng. Mosasaur hít thở không khí. Mặc dù Mosasaur là loài sống dưới nước nhưng chúng là loài bò sát, có nghĩa là chúng phải nổi lên mặt nước để hít thở không khí, giống như loài rùa biển ngày nay. Kích thước cơ thể 0,9m đến 15m. Một số chi chẳng hạn như Dilophosaurus chỉ dài 0,9m, trong khi những con khác như Tylosaurus có chiều dài lên tới 15m. Hầu hết các loài Mosasaur đều có chiều dài hơn 3m. Mosasaur bơi như thế nào? Nhà khảo cổ Lindgren cho rằng loài Mosasaur này sẽ giữ phần trước của cơ thể nó được vững và dùng phần sau của cơ thể cũng như đuôi để đẩy nước. Điều này vận hành hệ thống bơi lội rất hiệu quả, tương tự như cách bơi của cá sấu. Dựa trên phác thảo, Mosasaur có một cái đuôi giống như của một con cá mập. Các loài khủng long khác cũng được tìm thấy với chiếc đuôi giống như loài này, tức là chúng có thể bơi rất nhanh. Mosasaur có màu gì? Nghiên cứu mới cho thấy chúng rất có thể có màu tối, tương tự như màu của cá voi. Mosasaur chứa rất nhiều sắc tố này, nó sẽ có màu rất tối. Lindgren nói rằng màu tối này tương tự như cá nhà táng sẽ giúp điều nhiệt,
bảo vệ chống lại bức xạ UV khi ở bề mặt nước và ngụy trang khi lặn sâu. Mosasaurus có thể được tìm thấy trên các đại dương trong toàn cầu vào cuối kỷ phấn trắng. Răng của Mosasaurus có dạng giống như những chiếc gai sắc nhọn, cho phép chúng bám và giữ chặt con mồi. Chiều dài của Mosasaurus lớn hơn loài khủng long bạo chúa đáng sợ. Người ta ước tính rằng Mosasaurus sống ở các vùng biển quanh Bắc Mỹ và Tây Âu, có thể chúng cũng sống ở các vùng biển xung quanh Nhật Bản và New Zealand. Con Mosasaurus lớn nhất được phát hiện có chiều dài lên tới 17 mét. Mosasaurus được ước tính là một trong những loài cuối cùng trong số các loài thuộc họ Mosasauridae. Mosasaur là loài bò sát đã rời bỏ đất liền để sống với nước. Khác chi giống với mái chèo đã tiến hóa độc lập ít nhất 2 lần. Mosasaur cũng sẽ là con mồi. Chúng đã bị cá mập ăn thịt. Một số chi tiết góp phần phát hiện ra đó là răng cá mập nằm cố định vào xương của Mosasaur. Những con Mosasaur khổng lồ là loài săn mồi hàng đầu ở biển và phổ biến khắp thế giới. Phần lớn thời gian trong ngày của chúng sẽ dành để bơi chậm gần đáy biển để tìm kiếm con mồi thích hợp cho chúng tấn công. Chế độ ăn của chúng bao gồm các loài động vật di chuyển chậm như cúc đá, chim và rùa, nhưng chúng cũng sẽ xử lý những con mồi lớn hơn và nhanh nhẹn hơn, chẳng hạn như cá mập và loài Plesiosaur khi có cơ hội. Vì những con Mosasaur bơi không nhanh nên chúng sẽ rình rập con mồi bằng cách sử dụng lớp ngụy trang tự nhiên từ rong biển và đá. Chỉ khi con mồi ở trong phạm vi tấn công thì Mosasaur mới tự đẩy mình về phía trước. Bị mắc vào trong hàm của một con Mosasaur đồng nghĩa với việc nạn nhân đã đi bán muối. Những người Mỹ bản địa đầu tiên đã vẽ hình của những con thằn lằn khổng lồ này. Họ tin rằng những hóa thạch này là tàn tích của những sinh vật thần thoại tên là Quakernon, là sinh vật sấm sét, và thủy quái Unterhila, sở hữu sức mạnh siêu nhiên. Mosasaurus là một loài săn mồi có thị lực tuyệt vời để bù đắp cho khứu giác kém của chúng, và tỷ lệ trao đổi chất cao cho thấy nó là loài máu nóng, một dạng thích nghi chỉ có ở Mosasaur giữa các loài trong bộ bò sát có vảy. Mosasaurus là một loài động vật ăn thịt lớn phổ biến ở các đại dương và là một chi thống trị nằm ở đầu chuỗi thức ăn. Sự kiện tuyệt chủng. Vào cuối kỷ phấn trắng, các loài thương long như Mosasaurus đã ở đỉnh cao của bức xạ tiến hóa, và sự tuyệt chủng của chúng là một sự kiện đột ngột. Trong thời kỳ hậu tầng Maastricht, mực nước biển toàn cầu giảm xuống, làm cạn kiệt nguồn dinh dưỡng từ các đường biển của các lục địa, dẫn đến thay đổi các mô hình tuần hoàn và dinh dưỡng, làm giảm số lượng môi trường sống sẵn có cho Mosasaurus. Loài này đã chịu đựng bằng cách tiếp cận các môi trường sống mới ở những vùng nước thoáng hơn. Các hóa thạch trẻ nhất về mặt địa chất của Mosasaurus bao gồm Mosasaurus hoffmanni và các loài không xác định, xuất hiện cho đến ranh giới phấn trắng cổ cận. Sự tuyệt chủng của loài này có thể là kết quả của sự kiện tuyệt chủng kỷ phấn trắng cổ cận và cũng đã xóa sổ loài khủng long. Nhiều đới khí hậu đại dương bao bọc các đường biển bao gồm khí hậu nhiệt đới và cận cực. Các vùng khí hậu đại dương đa dạng mang lại sự đa dạng lớn về hệ động vật cùng tồn tại với Mosasaurus. Mosasaurus là chi chuyên săn mồi. Trong khi một số người hình dung Mosasaurus như những loài ăn xác thối, thì bằng chứng hóa thạch cũng mâu thuẫn với điều này vì khứu giác, tức bộ phận xử lý mùi, là một trong những khu vực kém phát triển nhất của chúng. Trong khi nhiều loài săn mồi đại dương sử dụng khứu giác để phát hiện con mồi bị thương như một bữa ăn dễ dàng, thì Mosasaurus sẽ gặp bất lợi đối với hầu hết những điều này. Có lẽ kịch bản có khả năng xảy ra nhất đối với hành vi săn mồi của Mosasaurus là nó sẽ lượn lờ xung quanh đại dương và chờ đợi các loài bò sát biển khác nổi lên mặt nước để hít thở. Vào thời điểm đó, con mồi dễ bị tổn thương nhất vì chúng ở trong phần có nhiều ánh sáng nhất của nước và sẽ bị in bóng trên mặt nước nếu Mosasaurus đang nhìn lên từ bên dưới. Ngoài ra, con mồi không thể lặn xuống vì chúng sẽ chết đuối nếu không được cung cấp không khí trong lành trong cơ thể. Sau đây sẽ là một số thông tin về con Mosasaurus đã xuất hiện trong phim Jurassic World năm 2015. Chiều cao trung bình 3,7 m, chiều dài trung bình 26 m, trọng lượng trung bình 29 tấn. Hành vi sinh sản. Mosasaurus không đẻ trứng, và nếu công viên có nhiều cá thể Mosa hơn, các nhà khoa học ước tính rằng một con Mosasaur cái sẽ mang 2 con non bình thường trong một năm cho đến khi nó sinh ra chúng. Tốc độ tối đa. Mosasaurus có thể bơi nhanh như cá voi, khoảng 48 km/h. Môi trường sống. Các vùng nước nông ven bờ biển và đầm phá. Hành vi xã hội. Là mẫu vật duy nhất,
Hành vi xã hội của sinh vật này với những sinh vật khác cùng loài với nó là không rõ, nhưng là những động vật rất lớn, chúng có thể sống biệt lập, săn mồi một mình trong các vùng nước thuộc thị phân trắng. Âm thanh của Mosasaurus trong phim là sự kết hợp giữa hải mã và cá voi trắng để tạo ra sức nặng cho Mosasaur, cũng như làm cho nó giống một loại động vật biển chứ không phải động vật trên cạn. Xuất hiện trong video animation. Trong một loạt video animation hư cấu về các trận chiến của khủng long từ kênh Pong 1977, có 2 video ghi lại cảnh chiến đấu của Mosasaurus. Chiến đấu với Spinosaurus. Sau khi đánh bại Giganotosaurus, Spinosaurus nhảy xuống nước và thách thức Mosasaurus. Spino cắn Mosa nhưng bị Mosasaurus lộn vòng chống trả. Mosa tấn công ngược lại Spino nhưng không thể cắn trúng đích, mãi cho đến khi đè được Spino xuống đáy đại dương. Sau đó nó ném đối thủ vào tảng băng bên trên, rồi đâm thẳng vào Spinosaurus. Tuy nhiên Spinosaurus sử dụng các cột băng phía trên để giết Mosasaurus và nó đã thành công. Spino cứ như một siêu anh hùng biết sử dụng mưu trí trong phim vậy. Chiến đấu với Megalodon. Trận đấu bắt đầu khi cả hai quay trở lại và bắt đầu lao vào nhau. Megalodon giáng đòn đầu tiên vào Mosasaurus, khiến Mosa bị choáng và ngã xuống. Mega thực hiện một cuộc tấn công khác nhưng Mosa đã kịp thời tránh. Mega tấn công từ bên dưới và cắn Mosa, khiến Mosasaurus la lên oai oái. Mosa phản công bằng cách lộn vòng khiến Mega phải buông nó ra. Mosasaurus quay lại tấn công Megalodon và liên tục tấn công, nhưng Mega đã kịp thời tránh đi. Megalodon tấn công ào ạt vào đầu của Mosasaurus và tiếp tục giày nghiến Mosa, cuối cùng đã giết chết Mosa. Khá nhọn cho thanh niên Mosasaurus vì nó không phải là quái vật yêu thích của người đã tạo ra video. Ok, như vậy là nội dung phân tích những sự thật thú vị về chi Mosasaurus đã hết. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên bấm like và đăng ký nếu đây là lần đầu tiên các bạn xem video của kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.